Good morning, everyone. Chào quý vị. Thank you for coming. So more and more of you are coming. We appreciate it. Càng ngày càng nhiều người đến. Some of you are new, so let me spend a few minutes to orient you. The meditation method we're teaching you is called Chan. Đây là cái thiền tông. It is what I learned from my master, my Chinese master, whose picture is right behind me, right here. Đây là cái phương pháp thiền tông mà thầy đã học được sư phụ, ngài Tiến Hóa. He is a patriarch of the Chinese Chan lineage. One of the lineages, Wei Yang, is one of the more advanced Chan schools in ancient China. Ngài là một vị tổ sư của cái dòng Quy Ngưỡng, là một cái dòng thiền tông mà có thể coi là trong ngũ đại tông phái thiền tông người Trung Hoa. Like many patriarchs before him, giống như nhiều cái vị tổ sư trước của ngài, in their generation in China, they take their meditation practice very, very seriously. Các ngài rất quan trọng cái việc tu hành thiền của họ. And that's why traditionally they would retire to meditate in isolation, either in a cave or in a mountain or in a valley. Thì các ngài thường đó, cái hệ thống của họ là các ngài thường luôn rút lui về cái núi rừng, thung lũng để mà tu. What for? In order to calm the mind, để mà lắng cái tâm xuống. Okay. When you away from you're in nature, khi quý vị trở về lại cái cuộc sống thiên nhiên đó, it's much easier to calm your mind. Khi quý vị trở về lại thiên nhiên đó, thì dễ mà lắng cái tâm hơn nhiều. And so they spend years calming the mind. Thế là các ngài đó, họ bỏ rất nhiều năm trời để mà lắng cái tâm xuống. And after their mind was calmed down, then they have a method of practice to help them open their transcendental wisdom. Và sau đó các ngài có dùng một cái phương pháp dụng công đặc biệt để mà khai mở trí huệ của họ. Okay, so traditionally these masters, these teachers, would not teach Chan, would not teach meditation until after they understand what Chan is about. Theo thông thường, theo cái hệ thống của họ đó, thì các ngài không dạy thiền, chỉ dạy thiền sau khi đã hiểu được thiền là cái gì rồi. So, but Master Hsuan Hua he brought Chan to the U.S. In the 1960s. Ngài Tiến Hóa, ngài đem cái thiền tông từ bên Trung Hoa qua nước Mỹ từ năm 1960. And he taught us how to meditate, how to do Chan in the city. Và ngài dạy học trò các ngài thiền ở trong thành phố. Because most of us cannot afford to go to the mountains, are ill-equipped to go to the mountains. Tại vì chúng ta không đủ cái tài năng để mà ở sống trong rừng. You know, it's very cold, and it's if you get an infection, there's no alcohol, there's nothing at all to heal yourself. When you're sick, there's no medication. Trong rừng đó, khi mà quý vị bị chợt tay á, là không có alcohol để mà sát trùng. Bình thì không có thuốc để mà uống, lạnh thì không có áo để mà mặc. So that's why he taught us how to meditate in the city, and that's thành là cái phương pháp thiền chúng ta học là áp dụng cho trong cái thành phố. To clarify things, I don't understand Chan. I haven't realized Chan yet. Thầy chưa hiểu cái thiền. But rest assured that what I'm teaching you is what he trained me, based on his training method that he
he taught me. Nhưng điều thầy muốn nói rõ cho quý vị hiểu, thầy không có hiểu về thiền gì nhiều, nhưng điều thầy chỉ đem cái phương pháp mà ngài dùng để huấn luyện thầy đó, để dạy cho quý vị, to pass it on to you as my token of gratitude for what he taught me. Thầy đem cái này dạy lại quý vị để mà trả ơn lại cái ngài tiến hóa, cái công ơn để dạy dỗ ngài tiến hóa. I apply this method and adapted it to the American society. Thành sẽ dùng phương pháp đó mà áp dụng cho cái xã hội xứ Mỹ này. Okay. To help you calm your mind and open your transcendental wisdom, để giúp quý vị lắng cái tâm xuống và khai mở trí huệ chân chính của quý vị. Okay, that's what this chant is about. So, does anyone have any questions? Anything they'd like to discuss? Ngày hôm nay có ai có thắc mắc gì, là có gì người ta muốn nói là không? You know, the nice thing about this environment is that you have the chance to ask questions that bother you, that you don't understand. Cái cơ hội quý vị để hỏi những cái mà quý vị thắc mắc mà quý vị không có biết ai mà hỏi. Okay? If not, if no one asks questions, or feel free to ask questions. Otherwise, I would continue my rant and my nonsense. Nếu không ai hỏi thì lúc nào thầy tiếp tục thầy nói, và trong lúc nào quý vị cũng có thể giơ tay hỏi bất kỳ cái gì mà quý vị muốn hỏi. Okay, anything that crosses your mind, anything that you don't understand, that you need clarification, you like to discuss, please feel free. The spirit of chant is a spirit of sharing. Quý vị đừng có ngại. Tinh thần của thiền tông là cái tinh thần rất là cởi mở. Có gì nói nấy. If I don't understand, I will tell you I don't know. So it's about sharing what we know. Cái đó là mình chia sẻ sự hiểu biết với nhau. Okay? So relax. We won't criticize you. I will only laugh at you after you gone and say, oh, she doesn't know anything. Quý vị cứ thoải mái. Sau khi quý vị đi rồi thì mới cười khà nói cái cô này không hiểu gì hết. Yes, sir. 7. I have a question that may be very foolish, but in order to practice charm with a clear mind, you said last week to let go. Yes. Let it go. But how do we let go? How do you let go? Câu hỏi là mình thiền, tức là mình xả, thì làm sao mình xả bây giờ? Okay. How do you let go? What do you think? How do you let go? What are you letting go of? And how do you let go? I was thinking in terms of when I was a child, I used to chew gum, and at night I would want to get rid of the gum, and I would take it out of my mouth, but it would stick to my hand. It was the same with my attachments. I let go, but they still stay stuck to me. Right. Ông nói là làm sao mà bỏ thì không phải là bỏ, dạng như ăn xương gôm thì nó muốn bỏ thì dính tay lại bỏ không được. That's precisely what happens when we try to let go. So the question is you have to decide, what are you trying to let go? Cái vấn đề là không phải là xả, mà vấn đề xả cái gì? Is it clear? What's the point in letting go? What inherent in his question is that I want to do meditation, I want to let go, okay? But the real question is, what are you trying to let go? Cái vấn đề là không phải là bỏ, vấn đề là bỏ cái gì? What should you let go when you meditate? Right? And lúc quý vị thiền, quý vị nên bỏ cái gì? What do you think? Yes, Vladimir. What? Everything. You letting go of everything.
then what's the point in going to work? You go to work and you live in order to have more. And now you say, I have to let go even whatever I gain in life. Có người nói là bỏ hết tất cả. Thì nói như vậy thì mình sống làm cái gì, đi làm việc làm cái gì. Mình đi làm việc để mà có nhiều hơn, rồi xong mình bỏ hết. What's the point? Is there a contradiction right here? You letting go of everything, and yet you go back to work, and then in order to have more. Quý vị thấy không? Mình thiền thì nói là bỏ hết tất cả. Không? Như vậy thì quý vị đi làm việc làm cái gì? Tại mình làm việc để mình có nhiều hơn. Yes, ma'am. She says, when you meditate, you let go of the sad mind. Mình bỏ cái tâm, cái phiền não của mình. Chữ Phật gọi là cái đạo Phật gọi là phiền não. You let go of your afflictions, she says. Okay? You letting go of the things that are not good for you. You're not supposed to let go of the things that are good for you. Only the things that are bad for you. We agree on that? Anh quý vị bỏ cái mà nó xấu cho quý vị, mà giữ lại cái tốt cho quý vị. Right? You learn to let go what's not good for you. And that's one part. How do you keep what's good for you? Với phần thứ nhì, làm sao quý vị giữ lại cái mà nó tốt cho quý vị? Yes? Wouldn't you want to keep what's good for you first and then, let go of what's bad for you? Không phải quý vị ai cũng muốn là mình giữ cái tốt cho mình bỏ cái xấu cho mình. Yes, ma'am. She says you need to evaluate what's important. You need to let go what's negative, what's bad for you. Okay? Is that what you just said? Okay. Cô nói là mình phải biết phân tích cái gì tốt cái xấu và bỏ những cái xấu. Okay. So it requires what you just said is it requires the ability to discern good from bad. Okay? Tức mình phải biết rõ ràng cái gì tốt và cái gì xấu. Okay? By the way, I simplify it for you. Okay? There's no need to worry about keeping what's good for you. Thầy nói quý vị nghe, quý vị không cần phải lo giữ cái tốt cho mình. Okay? There's no need to worry about that. All you worry about when you do meditation, khi quý vị thiền, all you worry about is to get rid of what's bad for you. Cái thiền là không có cần nghĩ tới cái giữ cái tốt. We're not worried about losing. We're worrying about shedding what's bad for us. Chúng ta chỉ không lo sợ mất cái tốt, mà chỉ muốn bỏ cái xấu thôi. Because if you are able to let go what's negative, what's bad for you, what remains is good for you. You don't need to worry about what's left. Because what's left is good for you. Anh là quý vị thấy không? Lúc mình thiền, mình tìm cách mình bỏ những cái xấu cho mình, cái hại cho mình, thì tự động cái còn lại là cái tốt cho mình. Right? You know, this is inherently in the Chan practice. Cái này theo cái tinh thần của thiền tông. We are inherently endowed with so much wealth, so much goodness. Chúng ta đó có đầy đủ cái báu vật, kho tàng tốt, rất là đầy đủ. We are replete with greatness. Chúng ta đầy đủ cái hay. Really. The Buddha says, you are the Buddha in the making. Đức Phật nói là quý vị là Phật trong tương lai, Phật sắp thành. Meaning you are endowed with all the Buddha has already. Tức có nghĩa đó có sẵn cái Phật tính, có sẵn cái kho tàng vô giá rồi. Okay. And what in order to realize your potential, và
để mà quý vị thực hiện cái năng cơ của quý vị, căn cơ quý vị, all you have to do is to get rid of what's negative, the ickiness inside of you. Chỉ cần bỏ cái xấu xa, cái không tốt trong mình thôi. And that's how you realize your potential. Và như vậy quý vị sẽ thực hiện cái cơ năng của quý vị. You are replete with all that treasure already. Chúng ta có đầy đủ cái căn cơ đó rồi. It's being covered up by all this ickiness. Và hiện giờ nó bị che mờ bởi những cái nó không có tốt. Okay. So therefore, you deal with Chan in order to answer 7 now. Bởi vậy cái do cái vị mà thiền là để to let go of the ickiness, để bỏ những cái xấu xa ra đi. That's what Chan is about. Okay, so borrowing the concept this lady here brought up, he says you need to discern then what's good and what's bad, right? Thành ra theo cái ý của cô này mới nói là quý vị phải biết nhận ra cái xấu. You need to discern what's bad for you in particular. Quý vị biết nhận cái gì là xấu. So what's bad for you? Anger, very good, thank you. Cái mà xấu cho quý vị là cái lửa giận. Excellent. Anger is not good for you. Why not? Because anger will be very bad for your Chan practice. If you're angry, you will not be able to meditate well because your mind is agitated. Okay. Nếu quý vị mà giận thì quý vị khó mà thiền. Tại sao vậy? Khi mà quý vị giận, cái tâm quý vị nó dao động mạnh quá đây, thành không thể nào yên cái tâm được. When your mind is agitated, it's very difficult to still it. Okay? Meditation is to learn to still your mind. Cái thiền là để làm quý vị lắng tâm xuống. Mà cái giận là cái mà nó lắc cái tâm quý vị. Whereas anger, if you nurture anger in your mind, then you're actually agitating yourself, agitating your mind. Okay? Excellent, very good. So, if you know, so in practical terms, nói một cách thực tế, when you know you're angry at someone, quý vị biết, nếu quý vị biết mình đang giận mọi người, you're angry at your spouse, giận chồng mình, you're angry at your children, giận đứa con mình, you're angry at your co-worker, giận người nhân viên của mình. Okay, you know that, don't you? Biết hả? You know, you nurture anger. Okay, so that you realize is bad for you. So you meditate in order to let go of the anger. Thành quý vị biết nó xấu cho quý vị, khiến nó không tốt cho quý vị, có hại cho quý vị, thì quý vị thiền để mà xả bỏ nó. So precisely in practical terms, when you realize you're angry, nói cách khác, khi quý vị biết mình giận, you're angry at someone, what should you do? Meditate. Thank you. You have an A for this first quiz. Okay, is it clear? When you're angry, do not be a victim to a anger. Nói cách khác, khi quý vị giận, đừng có để mình làm nạn nhân của cơn giận của mình. Okay? Shake it off. Get rid of it by meditating. Quý vị chỉ cần thiền để xả cơn giận của mình. Okay? So we just talked about anger. You meditate to get rid of anger because it's bad for you. What else is bad for you? Cái gì nó không tốt cho quý vị? Depression? Depression. Chán đời. Can you get rid of depression by meditation? Have anyone ever tried? Anyone who's depressed? Raise your hand. No, I don't have to raise your hand. I raise my hand. If you have a lot of disciples like me, you get depressed easily. So why don't they get it? Khi mà có nhiều đệ tử như thầy, nó dễ mà chán đời lắm, tại vì dạy hoài nó không hiểu, chán đời dễ sợ. Okay, so you're depressed. Okay,
unfortunately, let me tell you, meditation is inadequate to get rid of depression for most people. It's very difficult. It's a very serious problem. Okay. Thành thực nói cái bệnh chán đời, bệnh rất là khó mà giải quyết. Okay. I want to say that because I want you to realize that it is so difficult to get rid of depression because it's a serious illness. So do not fool yourself to thinking that you can meditate and get rid of it. It's not that easy. Okay? Thầy nói cái việc này là nói sự thật cho quý vị biết, những người bị bệnh chán đời đó mà thiền đó rất khó mà bỏ cái bệnh chán đời đó. Okay? Không dễ như quý vị tưởng đâu. Đừng có nghĩ lầm rằng có thể thiền là xong đâu. You know, even the psychologists and psychiatrists who help people deal with depression, and many of them teach, encourage their patients to meditate, okay, as an aid, but they will not be able to shake it off because it's a very, very difficult thing, okay. But it will help. Will help lessen your depression. It's possible, yes, but to get rid of it is very, very difficult. Okay. Thành ra thiền có thể giúp cái bớt chán đời. It's true, it helps, but be realistic. You need a lot more than that to deal with the depression because it's a serious issue. Okay. Điều thì nhắc là quý vị, người nào mà biết bệnh chán đời đó phải biết là cái vấn đề rất là trầm trọng, quý vị phải cẩn thận. Please be careful. Okay. A serious issue. Okay. Why? Because it's very catchy. You spread it to the people around you. Một khi quý vị bệnh chán đời đó, quý vị truyền nhiễm cho tất người xung quanh quý vị. Mother pass it on to the children. Mẹ thì đem lại, truyền lại cho con. Okay. And it's very commonplace. Okay. All right. Depression. Yes, meditation helps with depression. Thì, đúng, cái thiền nó giúp với depression. Okay. But to get rid of depression is difficult. Okay. It's not easy. Yes, sir. Is anxiety the same thing with depression, or do they have anything? Anxiety is a handle that leads to depression. In many cases. Okay. Cái câu hỏi là nếu mình lo âu là cái nó liên quan tới cái chán đời ra sao, thì nói cái lo âu là một trong những cái động cơ nó khiến quý vị bị chán đời. Okay. So that's why meditation will help reduce anxiety. That's how you reduce your depression. Okay. Thành quý vị thiền sẽ bớt lo âu, thì sẽ bớt cái chán chường. Does it help? Okay. So, anything else? Yes. Impatience. Thiếu kiên nhẫn. Absolutely. Meditation will make you more patient. Đương nhiên thiền sẽ khiến quý vị trở thành kiên nhẫn. Why? Well, how do you become more patient through meditation? Sao mình trở thành kiên nhẫn hơn nhờ thiền? How? Mình yên lặng. What is patience? Patience là cái kiên nhẫn là cái gì? What is patience? Can someone help me define what patience is? What does the dictionary say? What do doctors say? Từ điển. Patience, understanding, yes. Accepting, what else? Yes? What's patience? Huh? Excellent. Patience means that's wait. Kiên nhẫn cái là mình đợi. Okay? Let's wait. What does waiting mean? Meaning what? Đợi là gì? Don't do anything yet. Right? Đợi cái khoan làm cái đã. That's wait. That's not do anything yet. You wait because you hold off on acting. Đợi có nghĩa là mình đợi không chịu làm. Không có tác động. So far so good? That's wait. Okay? And meditation
will help build your patience. Cái thiền giúp quý vị kiên nhẫn hơn. Tại sao? Why is that? How? How does patience help make you more patient? Because you give less importance to those thoughts that are flowing, whatever you are being patient for. Okay. Mình đợi những cái mình muốn chạy theo những cái tư tưởng. You learn not to follow your thoughts. Okay? Không chạy theo tư tưởng. Yes. What else? Well, I think having patience is waiting to act, not doing it. And meditation is doing nothing and not acting. That's right. Inherently in the process of meditation, cái vị thiền, what happens? The way we practice sitting meditation, quý vị ngồi xuống mà thiền. What do you do when you sit and meditate? You don't move. Đừng có động đậy. Okay? Don't smile. Okay? Especially do not smile. Nhất là đừng có cười. Okay? Because you're smiling is you're still acting. Right? You're still moving. Nếu quý vị thiền mà cười á, là quý vị đang động đậy. Right? Don't smile. Do not grimace. Đừng có nhăn mặt when the legs hurt. Nếu mà chân nó đau, đừng có nhăn. Okay? When it's uncomfortable, do not wiggle. Okay? Nếu mà cái bàn tòa nó ê thì đừng có nhúc nhích. Okay? When it's itchy, your nose is itchy. Anyone happens to anyone? You know, gets itchy? Yes. Okay? Don't scratch it. Mũi nó ngứa, đừng có gãi mũi. Sounds familiar? We all have to go through those phases, don't we? Mình ai cũng qua những giai đoạn như vậy hết. That's what meditation is about. First, you learn to sit still. Cái thiền là đầu tiên hết, quý vị ngồi yên. Okay? This is a chant that we advocate. Cái thiền chúng tôi dạy như vậy. I know most of chant teachers tell you about, teach you about tantra. Có những người dạy thần chú. And some people teach about breathing, counting your breath. Có những người thì cộng số túc, đếm hơi thở. And people teach reciting Buddha's name. Người dạy niệm Phật này. You know, all those methods, okay, rely on the basis of you not moving. All of those are designed to help you forget about moving your body. Tất cả những phương pháp đó nó không ngoài là mục tiêu đầu tiên hết để khiến quý vị quên động đậy cơ thể. If you count your breath, if you recite the mantra, if you recite the Buddha's name, okay, then what are you doing moving your lips? What are you doing moving your legs? Thì quý vị đang ngồi thiền, đang tụng, thì tại sao mà quý vị lại nhúc nhích cái người làm cái gì? It's a distraction. Okay? Is it clear? So instead of doing that, I remind you that the chant, the basis of chant is not to move, first of all. Is it clear? You learn there, you learn to control yourself. Resist the temptation to move. Tại cái ngồi thiền là tập đầu tiên là nhúc nhích, đừng nhúc nhích. You resist the temptation to move for an hour, which is a very difficult thing to do. It doesn't matter whatever you need to do, just don't move for an hour. Nếu quý vị ngồi thiền 1 tiếng đồng hồ mà không nhúc nhích được là quý vị công phu rất là cao. If you cannot move for an hour, your level is very high already. Okay? I don't care, it doesn't matter how you do it. Just don't move. Okay? Because moving involves what? Your mind moving before your body can move. Tại khi cơ thể quý vị nhúc nhích đó, là cái tâm quý vị nó nhúc nhích thì cơ thể mới nhúc nhích. First your mind moves, then your body moves. Right? The mind says, "Oop, itch." You see that? Itch. And that's how you scratch. First you say itch. You strike up your mind, strike a thought, and you scratch. Okay? So what you're learning in detail, nói cách khác, cái vị khi mà gãi cái lỗ mũi trước hết phải nói là ngứa, xong thứ nhì mới giơ ngón tay lên gãi. Nó 2 giai đoạn đó. Okay? So what you're learning is
to not move physically first. The first layer is not to move physically. Thành cái đầu tiên hết là quý vị tập đừng có nhúc nhích cái thân. Okay? When you're able to not move your body, then you're able to recognize that these thoughts keep on coming up, inducing you to move, right? Thành quý vị thấy không? Nếu quý vị ngồi mà đừng nhúc nhích á, quý vị tự động thấy được cái óc mình những cái tư tưởng nó khởi lên để khiến mình động đậy. Okay? And that's patience right there. You patiently wait for the end of the hour before you move. Okay? Thành cái gì tập đầu tiên là tập kiên nhẫn đợi để khi hết giờ mới nhúc nhích. That's meditation, by the way. Okay? And again, in China, when the Chinese patriarch taught meditation hồi trước, nhắc lại quý vị, mấy tổ sư bây giờ thiền đó, the students come, học trò tới, they all sit down, tất cả mọi người ngồi xuống, and we hit the bell, hit the wood fish, I say 1, 2, 3, gõ cái mõ 3 lần, meaning work hard, okay, có nghĩa là instead of the master saying work hard, it takes too much energy, so he says he saves himself energy, okay, so work hard, apply yourself. So they would apply themselves for an hour. Okay, thì họ ngồi gõ mõ xong họ ngồi yên. And if anyone moves, there's a proctor who comes around and beat them. Ai nhúc nhích đó là có người sẽ đi ngang quýnh. Okay, so that's why naturally we all learn very fast. The Chinese learn very fast that it doesn't pay. It's not desirable. It's not good for you to move. Okay, so you're letting go of moving because it's not good for you. Lần đầu tiên hết dạy huấn luyện là dạy quý vị đừng có đụng đậy, tại đụng đậy như vậy là không tốt cho quý vị. Đụng đậy sẽ bị đánh. Okay, and so the first, they don't explain anything. Họ không giảng cái gì hết á. They explain it. They just explain it by hitting you. Đánh quý vị sẽ hiểu ngay lập tức. In the U.S. we can't do that. So sư Mỹ này, because besides you guys are wimps, a little pain will make you run away. Hơn nữa cái vị hèn lắm, đánh cái đau một cái là sợ chạy ngay lập tức, thành không ai dám đánh cái gì nữa. If we have a proctor going around hitting people, I'm sure that next week no one shows up anymore. Làm lần tuần sau không ai tới chùa này, học tu học thiền này. Okay, so that's patience. It builds your patience because you learn to wait. Okay, and then it improves upon that. You become even more patient. Okay, và quý vị càng tu càng ngày càng kiên nhẫn hơn. Why? Because the next level is that you realize these thoughts are making you move. Quý vị nhận thấy những cái tư tưởng nó khởi lên. Okay, so you learn to resist not following these thoughts. Cái giai đoạn thứ nhì là quý vị thấy những tư tưởng nó khởi lên, đừng có chạy theo nó. What does it mean not following your thoughts? So you let go of the temptation to follow your thoughts. Giai đoạn thứ nhì, nhắc lại cái quý vị biết là về cái kiên nhẫn là quý vị tập không theo những cái tư tưởng mình. Theo tư tưởng nghĩa là sao? What does it mean to follow your thoughts, not follow your thoughts? Yes. Ignore. That's it. Okay. Do you realize? Quý vị biết không? Here's what happens to us. Chuyện xảy ra quý vị nghe này. Hiện bây giờ nó xảy ra quý vị nghe này. Okay. Imagine yourself right now in Buddha Hall. We have 5 doors. Bây giờ cái chỗ chúng ta ở, cái Phật đường này nó có 5 cái cửa. There are 5 doors. 1, 2, 3, 4, 5. And they're all open. Tất cả đều mở. 5 cái cửa đều mở hết. Okay. And because these doors are open, people come in from this door, another person comes the other door, and then a dog comes in like there, and then sometimes it's a cat. We have a lot of stray cats in this area.
And sometimes there's, so the doors, you see, there's one person walking in. Hello, come in. You see? So that's what happens. So you see the constant motion with these 5 openings. Okay? So what happens is that you yourself have these 5 doors. Thì quý vị, cái đó tượng trưng cho cái 5 cái giác quan của quý vị. The 5 doors are your 5 sense organs. Đó là 5 cái giác quan của quý vị. Okay? Your ears. Here, the circular saw in our neighbor just bought a new house. There's a new owner moved in, so they are doing remodeling on Saturdays. Okay? Mới có chủ nhà mới láng giềng, thì họ đang sửa nhà, thì nghe cái máy cưa. Okay? So your first door is your ears. You sit there and meditate, you hear noises. Okay? Ngồi đó thiền mà nghe âm thanh. Okay? It's not as bad for you. I sit here and meditate. You know what happens to me? Quý vị biết thầy ngồi đây thiền cái gì xảy ra thưa thầy không? I smell food being ripening. Thầy ngồi đây ngửi được cái mùi trái cây nó đang chín. So there's a whiff of air that brings the odor of fruit being ripened to my nose. Especially every now and then people give us jackfruit and they put it right behind me. Những cái lâu có những người ta cúng mít á, để ngay sau lưng thầy á, I can smell it the whole hour. And I love jackfruit by the way. When thầy là thích ăn mít nữa. So you sit there the whole hour and say, oh nice, we'll have jackfruit today. Mình ngồi thiền mà trong tâm nó nói mít nó chín rồi, chắc là sắp được ăn mít rồi. Okay? So now you are being titillated by your nose. Okay? You're distracted by your eyes. Mắt vì nó mở ra là cái gì? Những cái hình. You're distracted by the sight you see. Mắt cái gì nó bị những cái hình ảnh nó kích thích quý vị. Okay? Yeah, your body feels the heat. Today is a very hot day. Ngày hôm nay trời nóng, cái cơ thể nó khó chịu, nó nóng, right? Okay? So what else? What is the 5th door? You have your eyes, your nose, okay? Your ears and your mouth, okay? When you eat, okay? You are engaged with the flavors you're eating, and so you're totally distracted. Okay, and that's why the Chan students, the professional Chan students, they're taught to chew for 25 times before swallowing. Bởi vì mấy cái thiền sinh thường được dạy là nhai 25 lần trước khi mà nuốt. I only swallow 3 times. I mean, I only chew 3 times and swallow because it saves time. Anyway, okay. So you have these 5 sense organs. They are constantly agitating your mind. Là cái vị ngồi thiền ra đó. When you're meditating, your 5 sense organs are distracting you, agitating you. Quý vị đang ngồi thiền thì 5 cái giác quan quý vị đó, nó đang dao động. Like it or not. Okay? And so, because of the 5 sense organs, your mind, okay, is registering these distractions, and it tries to discern it. Và cái óc quý vị đó, nó tiếp nhận được những cái âm thanh này. Thành ra nó bắt đầu nó ngồi đó, nó bắt đầu nó làm gì? What does your mind do? Like it's used to doing all day long? It what? What do you do all day long with your mind? Huh? You think about what? There's a special kind of thinking that's very bad for you. Óc quý vị cả ngày làm một chuyện rất là xấu cho quý vị. What is it? If you give me the right answer,
I can finish the lecture right away and we go have lunch. Okay, there's no sense in waiting for lunch anymore. Nếu ai trả lời đúng, okay, thì thầy sẽ ngừng lại, mình có thể đi ăn trưa ngay lập tức. Yes, sir. See, Vladimir responded right away. Someone is hungry. Repetitive thinking? No. Yes, ma'am. Worrying? Not quite. Yes, sir. Active? No. Going away? Yes. Negative? Getting there. Scattered? No. Huh? Greed, hate, and yeah, no. Yes, no, yes, no, yes. I'm looking for something very specific that you do is very bad for you. Yes. Ooh, we hot. You hot. Yes, yes. Discrimination. That's what we love to do all day long. We discriminate. Cái việc cả ngày phân biệt. You discriminate good and bad. Phân biệt tốt và xấu. Huh? Agree? Ugly or good looking. Đẹp và xấu. Yes? Right? What? On and on. As soon as you see something, you discriminate. Một khi mà quý vị bất cứ gặp cái gì là bắt đầu phân biệt ngay lập tức. That's what we do all day long. We discriminate. Phân biệt hoài à. Okay? And we're proud of it. We go to school, we go to college, you get a degree, you get an education in order to be able to discriminate better. Cái giáo dục của quý vị học trong trường học, đại học ra để khiến quý vị phân biệt hay hơn. Okay? Chan, we don't discriminate. We learn to stop that mad mind that discriminates all the time. Cái thiền, quý vị thiền để bớt cái phân biệt đi. Okay? There's no need to discriminate so much. Okay, không cần phân biệt dễ sợ nhiều quá như vậy, quá lố như vậy. Okay? Because the discrimination, good and bad, is only imaginary, believe it or not. It's false. The Chan term, Chan words calls it false. It's false discrimination. Đó là cái tâm phân biệt, hoặc là cái hảo, cái vọng tưởng. Okay. So we learn, you learn to calm your mind by discriminating less. Bớt phân biệt đi. Does it help? Do you agree or not? Yes. This is what we do. This is what society rewards us. The ability to discriminate. Okay? Is there a contradiction? Có cái sự mâu thuẫn trong đó không? If we don't discriminate, how are we going to be able to function in society? Nếu quý vị không phân biệt, làm sao mà sống trong cái xã hội bây giờ? How can you survive in society if you don't discriminate? Is that in the anti-Chan? What's the point in learning Chan, not to reduce discrimination, and then you go back to discrimination? What for? Yes. To not discriminate unnecessarily. Okay, that's a good point. First of all, you learn not to do it unless you have to. Because right now, you cannot help yourself. You discriminate constantly. Okay? Thứ nhất là quý vị bớt phân biệt để tập phân biệt khi nào mình cần phân biệt mới phân biệt thôi. Okay? For example, if your race depends upon it, if your work, you need to discriminate at work, by all means discriminate. Okay? Analyze, differentiate, discriminate, choose. Yes, it's necessary. But when it's not necessary, when you're driving, why do you have to discriminate? Ở sở là mình biết phân tích, phân biệt là đúng. Để lúc mà lái xe quý vị phân biệt làm cái gì? What's the point of discriminating? And yet your mind still discriminates constantly, right? Even when you're driving, right? It's not necessary.
Good point, number one. What else? Còn gì nữa? Anyone? Bớt phân biệt để làm cái gì? Yes. Yes, discrimination reinforces your attachment, not creates, it reinforces your attachment. Your attachments are deeper than you think. You're not creating your attachment. You're only reinforcing your attachments. Okay. Cái tâm phân biệt đó, nó xác nhận những cái chấp trước của quý vị. It reinforces your prejudices, by the way. Nó xác nhận những cái thành kiến của chúng ta. You have these deeply seated prejudices that the discriminating mind reinforces them time and time again. That's why it's so hard for you to get rid of your prejudices. Bởi vì những cái thành kiến quý vị nó rất khó bỏ, tại vì cái tâm phân biệt quý vị mỗi ngày đó nó xác nhận là cái thành kiến quý vị là đúng. Your discriminating mind certify your prejudices, validate your prejudices. Yes. I'm sorry? The point of Chan teaching us not to discriminate. Cái thiền bây giờ cái việc bớt tâm phân biệt. In order, number one, to save energy. Don't discriminate until you must, until you have to. Thứ nhất, để khiến quý vị bớt phí sức của mình. Tại cái your discriminating mind meaning is spinning all the time. Put it to rest. Rest it. Okay, give it a rest. Thành ra khiến quý vị it gives you the skill to rest your mind, để khiến quý vị nghỉ cái tâm một tí. Okay? And at much higher plane, when you accomplish Chan, sau khi quý vị hiểu cái thiền at a much higher level, then you realize that you don't need your discriminating mind, and yet you still discriminate. Much better. You can see much clearer when you stop comparing or discriminating all the time, because your discrimination is based on your prejudices. Whereas you can let go of this constant groping and grasping and discrimination. There's a higher level of wisdom behind it that helps you discriminate a lot faster, a lot more accurately, and much more efficient. Much higher form level of meditation practice. Okay? Right. Thành tới cái trình độ thiền cao đó, cái vị cái tâm phân biệt cái vị nó ngừng lại rồi ấy, thì lúc đó cái trí huệ cái vị nó phát ra, thì lúc đó cái vị phân biệt nó lẹ hơn, nó chính xác hơn và nó hữu ích hơn. Don't worry about the fact that you lose your ability to discern. Not at all. Okay? You're losing developing a skill of discrimination is very, very advanced. Okay? That's not necessarily based on your 5 sense organs. Your discriminating mind right now is based on the 5 sense organs. Óc phân biệt quý vị bây giờ nó dựa trên cái giác quan quý vị. Okay? Whereas your true discriminating mind, okay, doesn't need those 5 sense organs. Và cái tâm thiệt sự của quý vị đó, nó không cần cái ngũ quan vẫn phân biệt được như thế. Yes. Không, thầy nói tới cái biết. Thầy nói tới cái biết. Cái biết là mình biết cái này nó tốt, cái này nó xấu. Mình không cần phân tích nó. So for example, ultimately, okay, when after you are able to let go of your discriminating mind, you're able to know without discriminating.
what's good or what's bad without any discrimination whatsoever. Okay? To give you the details so to help you understand. Cái óc phân biệt cái vị hiện bây giờ nó dựa trên cái giác quan, nó biết phân tích ra từ cái giác quan, cái này nó dài nó ngắn thì cái dài nó lợi hơn là cái ngắn. Cái to nó lợi hơn là cái nhiều, nó lợi hơn là cái ít. Thì nó dùng giác quan nó phân tích thành nó chậm đó. Còn cái trí huệ cái vị nó biết, nó tức nó biết nó lập tức, nó không cần phân tích. What happened is that the Chan masters, people like Master Shenhua at his level, they no longer discriminate. Các ngài không còn phân biệt như cái vị. He doesn't care about big or small, rich or poor. Ngài không còn phân biệt là nghèo, giàu, to, nhỏ, lợi hại, beneficial or unbeneficial. He doesn't care anymore. Trust me. Tới trình độ ngài tiến hóa, ngài không còn phân tích nữa. Okay? Can anyone be like that? Có ai giơ tay cho thầy coi? Anyone? See? None of you is there yet. Okay? He's at that level. Okay? So that he can know, he has this kind of knowledge that we call wisdom. And he knows without having to discriminate. Tới trình độ ngài rồi, ngài biết và không cần phân tích. Okay? Cái đó là trình độ đó. Okay? Anything else? Good question. And unfortunately, there's not enough time to go into all the details. But thank you for your participation. And time is up. We should go have lunch because otherwise we'll miss on the hot food that's being prepared for us. Okay? Mời quý vị đi dùng trưa.